Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tô tóc cực kỳ đơn giản nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu tô phần da của nhân vật trước. Mình tô có hơi lớn lên phần tóc của nhân vật, nhưng mà cũng không có ảnh hưởng gì nhiều. Mình có thể tận dụng cái này để mà mình tạo thêm cái hiệu ứng chắp phần tóc, cũng rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ tô base cho tóc. Tùy vào cái giấy mà mọi người sử dụng khô nhanh hay chậm, và mọi người canh thời gian để mà phối thêm 1-2 màu vào để cho phần tóc của mình nó không có bị đơn sắc. Nếu mà mọi người không biết phối như thế nào thì mọi người chỉ cần dựa theo vòng thuần sắc, lấy những cái màu nằm kế bên màu của tóc nhân vật mình là được. Những cái màu này khi mà nó nằm chung với nhau nó sẽ rất là ok. Tới nhân vật nữ, ở đây thì mình base có chùa sáng. Cái cách tô này theo mình thì rất là ấn tượng và thu hút mắt. Với cách tô này thì mình cần phải xác định hướng sáng trước nha. Bước tiếp theo sẽ là shading. Bước shade này thì mọi người sử dụng màu đậm hơn một chút, và mọi người khi pha màu thì nhớ kiểm soát lượng nước lại. Mình thì ở đây mọi người thấy là mình pha màu hơi loãng, cho nên là nó cũng sẽ hơi bị khó khăn. Như bên nhân vật nữ thì mình pha màu như này là ổn nè. Mình tô đậm một chút xíu, rồi mình thấm nước ở phần đầu cọ, mình blend ra. Tiếp theo là mình sẽ đi nét lại cho tóc. Nếu mà mọi người thấy bước shade lúc nãy vẫn chưa có đủ độ thì mọi người vẫn có thể shade thêm 1-2 lớp nữa nha, để cho cái phần tóc của mình nó có chiều sâu. Rồi mình hãy đi nét lại. Và cuối cùng thì mình sẽ sử dụng màu trắng của poster để highlight lại cho phần tóc của mình nhìn đẹp hơn. Mọi người thêm vài sợi trắng thôi nha. Nếu mà mình lạm dụng quá thì
đầu của nhân vật mình sẽ bị bạc và nó nhìn cũng không có đẹp. Vậy là xong rồi. Đơn giản lắm đúng không? Mình hy vọng là sẽ giúp cho các bạn được một phần nào đó. Đó là những cái bước đơn giản cơ bản mà mình nghĩ là các bạn ai cũng làm được hết nè. Còn về phần tỉa thì mình nghĩ là mình không thể nào chỉ được. Mọi người chắc phải tự mày mò rồi. Tại vì mỗi người thì sẽ có những cái cách tỉa khác nhau. Biết đâu được mọi người sẽ sáng tạo ra một cách tỉa tóc của riêng mình. Mình chúc các bạn sẽ vẽ ngày càng lên tay và tỉa tóc thật là đẹp nha.